Xin được kính chào quý cô chú bác, anh chị và các bạn đã quay trở lại với kênh video của mình. Hôm nay thì mình sẽ lên đây chia sẻ với quý cô chú bác, anh chị và các bạn một góc nhỏ miệt vườn khu Tây Bắc nhé các bạn nhé. Miệt vườn đấy các bạn ạ. Đây các bạn nhìn nhá, khu vực này là khu vực cao nguyên là sản các bạn nhé. Ở đây đất giống như là đất ở vùng Tây Nguyên ấy các bạn ạ. Đất đỏ ba gian nhá. Bây giờ nó đã trở thành một cái vựa trái cây. Người ta trồng rất nhiều xoài, bưởi da xanh, bưởi diễn và nhãn là ba cái loại cây chủ lực ở cái nơi này tại thời điểm này các bạn nhé. Trước đây thì ở đây cây ăn quả cũng nhiều và đặc biệt là cà phê. Nhưng đến nay thì cà phê nó không hiệu quả lắm vì ở đây nó hay bị sương muối ấy, cho nên là cà phê nó không chịu được và hay bị mất mùa, cũng mất giá đã đành rồi, nhưng mà nó bị sương muối thì nó sẽ chết, cho nên là bây giờ người ta thay thế bằng cái cây ăn quả. Và trước cái thời điểm mà có cà phê ấy, thì cái khu này là người ta toàn trồng ngô thôi các bạn ạ. Cái ngô ở đây cũng có cái chất lượng rất là tốt. Thế nhưng mà trồng ngô thì cái giá trị về kinh tế nó không được như cây ăn quả bây giờ, cho nên người ta đã chuyển sang là trồng cây ăn quả. Và như là cái video tôi hôm qua mình đã chia sẻ với quý cô chú bác, anh chị và các bạn về cái buổi mà mình đi đến vườn nhà chú em thu hoạch xoài đấy. Các bạn thấy là xoài toàn là xoài xuất khẩu đi Mỹ, đi các nước ấy, và đặc biệt là đi Trung Quốc cũng rất là nhiều. Thế người ta đã xuất khẩu đi thì hôm nay mình đưa quý cô chú bác, anh chị và các bạn đi thăm cái vườn cây của nhà em gái mình. Sau đó thì dạo quanh một vòng cái khu vực này để xem là cái cây ăn quả ở đây như thế nào nhé. Đây các bạn nhìn thấy không ạ? Toàn bộ một cái khu vực rộng lớn như thế này người ta đang còn trồng xoài. Đây ạ, xoài người ta bọc như thế này hết nhá. Đấy, khi mà bán thì người ta tháo những cái bọc này ra. Tuy nhiên cái việc bọc này thì không phải nhà nào người ta cũng bọc. Có những cái nhà mà người ta trồng nhiều quá thì người ta cũng không bọc hết được đâu ạ. Thế và người ta sẽ lựa chọn những cái khu vực mà để người ta bọc thôi. Đấy, thì người ta bọc được như thế này thì cái quả xoài nó không bị nám, bị thâm, bị những cái con gì nó làm cho cái quả xoài nó xấu đi ấy. Đấy các bạn thấy không? Cả một cái vùng rộng lớn này. Mà vùng này ấy, hôm nay mình đi đây là chỉ là một góc nhỏ thôi các bạn nhé. Nếu mà đi hết cái vùng này ấy, có cả ngày cũng chẳng hết được đâu ạ. Vì là các bạn biết là cái cao nguyên là sản ấy, đồi nó cũng là đồi đất thấp thôi. Thế và đất là đất đỏ ba gian, cho nên là nó rất phù hợp với cây ăn quả luôn. Chỉ có điều là nó khác ở Tây Nguyên ở chỗ là ở đây ấy, đến cái mùa lạnh thì nó lạnh và nó hay sương muối, cho nên là cây nó hay bị chết. Thế cho nên là cái việc mà tăng gia trồng trọt ở đây thì nó khí hậu nó khắc nghiệt hơn ở Tây Nguyên. Chứ còn nếu mà về cái mùa này thì nó cũng chẳng kém gì Tây Nguyên đâu, và đất đai thổ nhưỡng ở đây cũng chẳng kém gì Tây Nguyên đâu các bạn nhé. Đấy, đứng từ trên cao các bạn nhìn thấy một cái khu vực rất là rộng lớn luôn ạ. Bây giờ thì người ta ở đây người ta hay nói là đi du lịch xanh đấy ạ. Là đi vào các cái miệt vườn này và các bạn thấy không ạ? Đây là các cái quy trình của trồng xoài theo cái quy trình Việt Gáp đây các bạn nhé. Người ta có các cái nguyên tắc về thuốc bảo vệ thực vật nhé. Rất là rõ ràng đúng không ạ? Hướng dẫn rất rõ luôn, và tất cả các cái vườn cây đây là được quản lý của nhà nước đấy các bạn ạ. Người ta quản lý để cái khu vực này, huyện Mai Sơn là một huyện người ta đang còn
làm các cái thủ tục để xuất khẩu đồ các cây trái này đi nước ngoài, và đang làm các cái, người ta cố gắng là sẽ có những cái chất lượng thật tốt. Đây là các bạn nhìn trực tiếp nhé, cái bao bọc xoài đây các bạn này, made in Taiwan này. Đấy, cái giấy này nó như cái giấy bóng kính ấy các bạn ạ. Đấy, người ta bọc hết như thế này, và cái lứa nào ở trước thì người ta thu hoạch trước, lứa sau thu hoạch sau này. Một khu vực rộng lớn. Các bạn nhìn thấy bát ngát chưa? Mình sẽ mời mọi người đi nhá, đi cùng mình để thăm cái khu vực này, xem cây cối như thế nào nhá. Các bạn hãy cùng mình đi nhá. Và ở đây người ta đang bắt đầu có những cái tour gọi là tour du lịch xanh đấy các bạn ạ. Sẽ đi chiêm ngưỡng rồi mua hoa quả ở đây. Thì bây giờ người ta cũng bắt đầu hướng tới cái việc du lịch này. Còn chủ yếu bây giờ vẫn là cái việc mà trồng trọt và thu hái thôi, chứ còn cái du lịch thì chưa làm được, nhưng đã bắt đầu, người ta bắt đầu mở ra rồi. Cái cây ăn quả ở đây và những cái cây xoài này ấy, thì thực ra thì họ mới trồng được 3-4 năm nay thôi các bạn ạ. Chứ còn những năm trước thì họ cũng chưa trồng nhiều như thế này đâu. Nhưng mà 3-4 năm nay khi mà họ trồng có sản lượng, có năng suất, và nhà nước cũng đã quan tâm đến để tìm các cái đầu ra cho người nông ấy, người nông dân ấy, thì người ta đã phát triển, và cách đây 2-3 năm người ta đã xuất được nhãn đi Úc rồi đi các nơi ấy, đặc biệt là Trung Quốc thì họ xuất được rất là nhiều. Thế cho nên là từ đấy là cái sản lượng nó phát triển mạnh luôn nhé. Nếu ở đây mà không có sương muối ấy, thì cái cây ăn quả ở đây còn các cái cây hoa màu trồng ở đây người ta còn phát triển kinh khủng khiếp đấy các bạn ạ. Năm nay là khu vực này bị sương muối đầu năm rất là mạnh nhé các bạn nhé. Sương muối mà nhãn ở đây bị hỏng hết đấy ạ. Chứ năm nay mà không bị sương muối thì bây giờ vào là nhãn sai lắm các bạn ạ. Và xoài này người ta cũng trồng xen với cả nhãn đấy. Đấy, khi đi thì các bạn thấy là trong này cũng có những cái nơi người ta bán thuốc bảo vệ thực vật. Những cây nhãn này là năm nay nó bị sương muối, người ta đã phải cắt hết đi cái phần nó bị chết, cắt hết đấy các bạn ạ. Đấy, mình vừa nãy mình nói với các bạn là bị sương muối đấy, thì lẽ ra là cái chỗ này bây giờ là nhiều nhãn lắm, nhưng nó bị như thế cho nên là chỗ này là năm nay là mất thất thu đấy ạ. Và cái năm nay nó khắc nghiệt nhé các bạn nhé. Ngoài cái sương muối này ra thì ở khu vực này năm vừa rồi cũng đầu năm rất là hạn luôn. Cái lúc mà xoài nhãn ra hoa ấy là nắng lắm ấy. Thế cho nên là người ta tưới cũng không lại được. Và đất ở đây ấy thì người ta phải khoan giếng rất là sâu mới có được nước. Thế cho nên là khi mà nó bị hạn thì giếng cũng hết.
nên cũng khó khăn trong cái việc mà để cho cây nó đậu quả, nên cái sản lượng năm nay ấy thì nó không nhiều bằng năm trước, nhưng cái diện tích mở ra thì nhiều, cho nên là như cái nhà chú em hôm qua mà mình đến xem cái việc mà người ta thu hoạch xoài đấy, và mình đi thăm cái vườn xoài ấy, thì chú ấy đã nói là năm trước chú được 60 tấn, nhưng năm nay thì mặc dù nó hạn hán mất mùa như thế vẫn còn được 100 tấn, vì là cái diện tích người ta mở ra rất là mạnh. Và cũng như là nhiều nơi khác ấy, thì cứ khi mà được thấy làm được, có thu nhập được, là người nông dân Việt Nam mình là hay có cái thói quen là mở rộng canh tác rất là nhanh. Thế và đến khi nó hay xảy ra cái tình trạng là được mùa thì mất giá, mà được giá thì mất mùa ấy. Rồi là do sản lượng mình phát triển quá nhanh, cái đầu ra lại không kịp, là cũng hay bị rớt giá, rồi có khi lại bị lỗ vốn. Đấy, cái chỗ này bây giờ ngô vẫn còn đấy các bạn này. Thì các bạn nhìn thấy cái đất nó có giống đất ở trên Tây Nguyên không? Rất là giống luôn đấy ạ. Cũng đất đỏ Ba Gian nhé các bạn nhé. Trời mưa thì dính kinh khủng luôn. Nếu mà không có đường bê tông này, các bạn đi trời mưa thì là kinh lắm. Các bạn nhìn thấy chưa? Hoa quả đây đẹp chưa? Bưởi diễn và bưởi da xanh rất là nhiều. Và bưởi da xanh ở đây cũng không kém gì bưởi da xanh ở vùng đồng bằng sông Cửu Long đâu các bạn nhé. Và bưởi ở đây thì có những cái nhà mà cây bưởi nó đã từ 4 năm trở đi rồi, cây bưởi ngon lắm các bạn ạ. Quả bưởi rất là ngon. Hôm nay là mình đi cùng với đứa cháu để vào thăm vườn. Tiện thể thì mời cô chú bác anh chị đi xem luôn cái khu vực này, cái khu vực ở vườn nhà em mình thôi, chứ còn thì cũng không thể đi hết được cái khu vực cao nguyên này đâu các bạn ạ. Và cái mà mình nói là vựa trái cây ấy là không có sai đâu nhá. Đấy, các bạn thấy chỉ một vùng nhỏ nó như thế này và nó còn kéo dài và trải rộng hàng mấy cây số nữa cơ ạ. Chứ không phải là chỉ một cái khu vực này đâu nhá. Đấy, chỗ này là toàn nhãn này, mà nhãn này là bị sương muối, cho nên bây giờ sau cái đợt sương muối cắt hết những cái cành nó bị cháy ấy. Nói về sương muối thì mình phải tả này để các bạn hiểu này. Sương muối là trời nó lạnh dưới 0 độ ấy. Thế là sáng ngày ra là nó có một cái lớp như là lớp tuyết ở trên mặt cây này các bạn này. Và những cái cây mà không chịu lạnh được ấy thì nó không khác gì cho vào trong cái nồi nước sôi đâu. Lúc mà sáng nó bị sương muối xong, sáng ra trời nắng lên một cái là đến chiều nó héo hết. Như cây đu đủ thì rõ nhất là như vừa nhúng trong nồi nước sôi ra, khi mà nắng lên đến chiều là nó như được đun nước cho vào nước sôi ấy. Thế còn những cái cây nhãn này thì nó sẽ bị chết dần dần các bạn ạ. Đấy. Thế và sau đó thì cứ cái chỗ nào nó bị như thế là nó chết hết, thế là phải cắt hết đi. Và bây giờ nó mới nảy được cái chồi các thứ lên như thế này. Đấy, các bạn thấy không? Nó nảy chồi lên như thế này, đây là vườn nhà em mình đây ạ. Nên là mùa năm nay là mất mùa nhãn. Cái chỗ này là không có được bất cứ một quả nào nữa đây này các bạn này. Ở đây người ta trồng gần như là toàn trồng cái cành ghép ấy các bạn ạ, cho nên là nó cũng nhanh ra quả lắm. Ví dụ như bưởi chỉ trồng năm trước năm sau là nó có quả rồi đấy. Thế nhưng tất nhiên là cái sản lượng thì mình chưa nói, như cái chất lượng thì những cái 1-2 năm đầu thì bưởi nó chưa ngon đâu, nhưng mà các cái giống bưởi thì mình thấy hình như là từ năm thứ 4 trở đi thì quả bưởi rất là ngon.
Ở đây thì vẫn còn có chút cây cà phê nữa. Đấy, cái dãy này là đợt trước là xương muối rất là nhiều các bạn nhé. Những cái cây này là những cái cây trồng cành, cho nên là cái cây nó còn đang nhỏ hết rồi. Nhưng sau 1-2 năm là nó phát triển lớn lắm các bạn ạ. Thì các bạn thấy không, những cái cây bưởi người ta vừa trồng năm trước năm sau quả nó đã ra như thế này rồi này. Nhưng mà chỉ cần 2 năm nữa thôi là cây bưởi này nó đã to lắm rồi. Và với cái cách chăm sóc bây giờ ấy là người ta được có kỹ thuật hướng dẫn đấy các bạn nhé. Kỹ thuật hướng dẫn cách chăm sóc rồi bón phân là đều theo cái kỹ thuật hết đấy ạ. Thế cho nên là nó sẽ phát triển rất là nhanh.
Lại nói về những cái người trồng bưởi, trồng hoa màu ở đây, cây cối ở đây, thì mình phải tả đến với các bạn là một cái khu vực này là khu vực của những cái người từ Hà Tây lên vùng gọi là đi vùng kinh tế mới từ những năm 1978 bạn ạ. Nếu mình không nhầm là năm 1978 thì người ta từ Hà Tây người ta di dân lên đây, như cả làng người ta lên trên này ấy, đi theo cái diện kinh tế mới và lên trên này làm ăn. Thì lúc đó mình nhớ là bà con lên đây là phát nương trồng ngô, rồi người ta làm là ở trồng rong giềng ấy để làm miến rong ấy. Cái khu vực này bà con ở đây làm kinh tế rất là giỏi, và người ta đã từ ngô này, từ rong giềng người ta làm miến rong, rồi họ làm bánh gai như các bạn nhé, đi khắp cả nước luôn. Thế cho nên là người ta có những cái chuyển đổi kinh tế rất là nhanh, và đến bây giờ là người ta trồng các cái cây ăn quả như thế này. Và các bạn nhìn thấy những cái khu vực này là cái khu vực mà mình cho là những cái vùng mà kinh tế mới mà lên Sơn La ấy, thì mình thấy cái vùng này là cái vùng mà bà con duy trì và phát triển tốt nhất đấy ạ. Nhà cửa vẫn người ta đã xây dựng lên tương đối là khang trang nhá, nhiều nhà rất là đẹp luôn. Các bạn hãy đi tham quan cùng mình nhé. Và cái chỗ này nếu mà các bạn biết thì đây gọi là hợp tác xã Nà Cang đấy ạ, là từ Hà Tây lên đấy. Đấy, trước đây thì người ta trồng ngô này, rồi người ta làm cà phê, rồi trồng rong giềng, người ta làm miến rong, rồi làm bánh gai, cung cấp cả nước luôn các bạn nhé. Khu vực này đấy, nhà rất là đẹp.
Giờ thì mình sẽ mời quý cô chú bác anh chị và các bạn vào tận trong vườn nhá. Vườn bưởi đây các bạn ơi, đây là vườn bưởi da xanh nha. Đấy, quả rất là nhiều. Thì cũng mời cô chú bác anh chị và các bạn xem trực tiếp này. Những cây bưởi này mình nghĩ là cũng phải được 3-4 năm rồi đấy. Rất là đẹp luôn đúng không ạ? Mình cũng phải vào đây mình chụp ảnh. Trời nắng thì nắng cũng phải chụp cái ảnh các bạn ạ. Các bạn có thích những cái vườn như thế này không? Cái này nó gọi là miệt vườn được chưa các bạn? Phải nói là tuyệt vời đúng không ạ? Thiên nhiên thật là ưu đãi cho cái đất này đúng không các bạn?
Mình cũng muốn chia sẻ với quý cô chú bác, anh chị và các bạn về một cái miền đất, một cái vùng đất mà đang nổi lên là một cái vùng trái cây của vùng Tây Bắc các bạn nhé. Và nó đang phát triển rất là mạnh về cái chủ đạo của các cái kinh tế vườn này. Và cứ ai cô chú bác anh chị có điều kiện lên Sơn La qua vùng Nà Sản thì cô chú bác anh chị hãy vào những cái miệt vườn, những cái vườn cây như thế này để thưởng thức cái trái ngon quả ngọt các bạn nhé. Và bạn nào mà muốn làm đại lý hoa quả thì hãy để lại comment bên dưới cho mình. Mình sẽ giúp các bạn có được những cái hợp đồng mua bán trực tiếp với chủ vườn các bạn nhé. Hãy để lại cho mình số điện thoại và comment nhé. Mình cũng rất muốn được giúp quý cô bác anh chị và các bạn, và giúp những cái người ta làm vườn như thế này được tiêu thụ được sản phẩm của người ta làm ra với một cách hoàn hảo nhất. Thì cũng xin được chia sẻ với quý cô bác anh chị và các bạn. Mình dừng cái video của mình ở đây, và hãy đăng ký ủng hộ kênh cho mình, bấm cái chuông bên cạnh để nhận được các cái video mới nhất nhé. Các bạn hãy chia sẻ với nhiều người khác cùng xem. Giờ thì mình xin chào và hẹn gặp lại quý cô chú bác anh chị và các bạn ở video tiếp theo. Tạm biệt.